Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Lê Excel. Các bạn thân mến, trong quá trình làm việc, có rất nhiều bạn đã từng đặt câu hỏi với Lê làm cách nào để có thể xuống dòng trong cùng một ô Excel. Em có những cái đoạn văn bản rất là dài và cái phần văn bản nó bị tràn ra khỏi lề của cái ô Excel. Làm cách nào để co gọn lại? Hay là em có một cái bảng thông tin các đầu sản phẩm, tuy nhiên tên sản phẩm rất là dài và bị tràn viền của ô. Làm cách nào để có thể ngắt dòng một cách tự động mà không cần phải điều chỉnh lại từng ô? Thì trong video ngày hôm nay, Lê Excel sẽ hướng dẫn các bạn 3 cách để xuống dòng trong một ô Excel. Để đảm bảo đạt hiệu quả tốt nhất, các bạn hãy tải file thực hành mà Lê đã để sẵn đường link trong phần mô tả video bên dưới. Mở lên và thực hành cùng Lê nhé. Trong file thực hành, Lê đang để sẵn 2 sheet. Sheet thứ nhất là xuống dòng trong Excel là sử dụng cho các bạn ở Việt Nam sử dụng tiếng Việt. Và sheet thứ hai đó là Split Lines in One Cell là sử dụng cho các bạn sử dụng tiếng Anh để thực hành. Nếu các bạn cần hiển thị cái lời hướng dẫn trong video này thì các bạn có thể bật tính năng phụ đề đã được cài đặt sẵn của YouTube. Sau đây chúng ta sẽ đến với cả cách xuống dòng đầu tiên trong một ô Excel. Cách số 1 đấy là tính năng Alt Enter. Thì cái tổ hợp phím tắt Alt Enter này được sử dụng để ngắt xuống dòng trong một ô Excel. Tuy nhiên nó chỉ hoạt động khi mà chúng ta đang soạn thảo cái đoạn văn bản đó trong ô. Còn với những trường hợp mà chúng ta đã soạn thảo xong rồi, nội dung văn bản trong cái ô Excel đã có sẵn rồi thì chúng ta cần phải click đúp hoặc là nhấn F2 để chỉnh sửa cái đoạn văn bản đó và sử dụng Alt Enter để ngắt xuống dòng. Thì cái ưu điểm của tính năng Alt Enter này đó là giúp chúng ta có thể ngắt xuống dòng tại cái vị trí mà chúng ta mong muốn. Để dễ hình dung, chúng ta sẽ chuyển sang phần thực hành luôn. Tại cái ô E5 đã có sẵn một cái đoạn văn bản ở một bài thơ. Tuy nhiên là cái nội dung đang rất là dài và đang được viết dưới dạng một dòng tràn ngang, tràn ra cả viền của cái ô E5 này. bởi vì cái đoạn văn bản này nó đã được nhập sẵn rồi. Bởi vậy nên là để ngắt xuống dòng thì chúng ta phải F2 hoặc là click đúp vào. Khi mà cái con trỏ chuột soạn thảo nhấp nháy nó đã hiển thị ra. Ví dụ chúng ta muốn ngắt xuống dòng tại trước chữ mèo, chúng ta sẽ click con trỏ chuột vào trước chữ mèo, sau đó nhấn tổ hợp phím Alt Enter. Rồi chúng ta đã xuống dòng ở cái câu thơ thứ hai. Tương tự ngắt xuống dòng ở câu thơ thứ ba, click con trỏ chuột vào trước chữ chỉ, Alt Enter một lần nữa. Và tương tự click chuột vào trước chữ và Alt Enter một lần nữa. Sau khi đã ngắt xuống dòng xong theo ý muốn rồi, chúng ta Enter. Ok, như vậy là chúng ta đã ngắt xuống dòng cái đoạn thơ theo đúng cái ý muốn. Thì Alt Enter này có cái nhược điểm đó là chúng ta chỉ có thể xử lý từng ô một chứ không thể xử lý hàng loạt. Ok, chúng ta sẽ sang cách thứ hai để xuống dòng trong một ô Excel, đó là sử dụng tính năng Wrap Text. Thì Wrap Text là tính năng của Excel giúp tự động ngắt xuống dòng cái đoạn văn bản để sao cho vừa với độ rộng cột. Thì tính năng Wrap Text này sẽ được đặt ở trong thẻ Home, Alignment, vị trí như Lê đã bôi đỏ ở đây. Có một cách khác để lựa chọn Wrap Text, đó là chúng ta sử dụng cái hộp thoại định dạng trong cái khung number, click vào cái mũi tên sổ chéo xuống ở đây, hoặc là chúng ta nhấn tổ hợp phím Ctrl 1. Thì trong hộp thoại Format Cell chúng ta sẽ mở sang tab thứ hai là cái tab Alignment. Ở mục phía dưới này, Text Control sẽ có mục Wrap Text. Click vào đây. Thì để dễ hình dung chúng ta sẽ thực hành luôn với cái ô E7. Chúng ta sẽ click chuột chọn cái ô E7. Sau đó tại thẻ Home chúng ta nhấp chọn Wrap Text. Được rồi, như vậy các bạn có thể thấy là Excel đã tự động xuống dòng để vừa với độ rộng của cột E, chứ không phải là ngắt theo từng câu thơ giống như chúng ta đã làm với Alt Enter. Tuy nhiên, Wrap Text vẫn là tính năng được sử dụng rất là phổ biến, bởi vì là nó có thể áp dụng hàng loạt. Để ví dụ thì các bạn có thể kéo cái file thực hành sang bên phải, cột N ở phía dưới này. Thì đây là cái danh sách, một loạt các cái đầu sách. Có đầu sách thì tên nó ngắn, nó hiển thị vừa trong cái cột N. Tuy nhiên là nhiều đầu sách thì tên đang dài và bị tràn viền. Nếu mà phải ngắt dòng đối với từng ô thì sẽ rất là lâu, bởi vì chúng ta có hơn 10 dòng. Thay vì thế thì chúng ta có thể để ngắt tự động, điều chỉnh tự động, chọn toàn bộ các cái ô này và nhấn Wrap Text một lần duy nhất. Đó, như vậy là Excel đã tự động ngắt xuống dòng và điều chỉnh cái độ rộng của dòng để sao cho là cái phần văn bản hiển thị vừa trong cái cột N này, rất nhanh và đẹp mắt. Được rồi, chúng ta sẽ chuyển sang cái cách xuống dòng thứ ba trong một ô Excel, đó là sử dụng tính năng Find Replace. Thì nguyên tắc hoạt động của cách này đó là sẽ ngắt xuống dòng trong một ô bằng cách là thay thế một cái ký tự bất kỳ bằng ký tự xuống dòng của Excel. Để dễ hình dung thì chúng ta sẽ thực hành luôn với ô E9, vẫn là cái bài thơ như khi nãy chúng ta có. Thì chúng ta sẽ kéo chọn ít nhất là 2 ô. Các bạn lưu ý là ít nhất là 2 ô nhé. Còn nếu mà chỉ chọn duy nhất một ô thì Excel sẽ hiểu nhầm là chúng ta đang muốn thay thế toàn bộ cái sheet mà chúng ta đang mở, thay vì là chỉ có một ô E9. Ok, sau khi đã chọn xong 2 ô rồi, chúng ta sẽ nhấn tổ hợp phím là Ctrl H để mở hộp thoại là Find Replace. Tại thẻ thứ hai Replace, mục File What chúng ta sẽ điền là dấu chấm. Bởi vì là cuối mỗi ô thơ đang có một dấu chấm, chúng ta đang muốn xuống dòng ở đó. Tại mục Replace With, chúng ta sẽ nhấn tổ hợp phím là Ctrl G để nhập cái ký tự xuống dòng của Excel. Sau đó chúng ta nhấp chọn là Replace All.
Được rồi, hộp thoại đã thông báo là Excel đã thay thế được cái 4 vị trí và đã tự ngắt xuống dòng cái bài thơ như kết quả mà các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình. Rất là nhanh và tuyệt vời phải không nào? Tuy nhiên với phương pháp file replace này cũng có một cái nhược điểm nhỏ, đó là nó chỉ có thể xuống dòng khi mà có các cái ký tự để thay thế ký tự để ngắt dòng. Còn nếu mà không có ký tự tại những cái vị trí mà chúng ta đang muốn xuống dòng thì chúng ta buộc lòng phải thêm những cái ký tự này bằng tay hoặc là sử dụng phương pháp xuống dòng khác. Ok, như vậy trong video ngày hôm nay Lê đã hướng dẫn các bạn 3 cách xuống dòng trong cùng một ô Excel. Hy vọng là cái thủ thuật này sẽ giúp ích các bạn trong quá trình xử lý các công việc hàng ngày. Nếu có bất cứ khó khăn hay vướng mắc nào thì các bạn có thể để lại comment bên dưới video hoặc là liên hệ hotline trong phần mô tả của kênh và mô tả của video thì Lê sẽ trợ giúp các bạn. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho Lê một like. Đừng quên đăng ký kênh để nhận được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.